Alors, il est évident, on m'a demandé de traiter les anomalies fréquentes du système nerveux central. En une demi-heure, ça me paraît compliqué. Et donc, j'ai essayé de vous faire une synthèse en vous montrant les coupes échographiques indispensables au dépistage et pour retrouver pratiquement toutes les malformations du système nerveux central. Và tôi nhận thấy rằng là để mà có được một cái bài giảng trong vòng khoảng 30 phút về các bất thường thường gặp của hệ thần kinh trung ương thì nó có là một điều rất là khó, bởi vì nó thời gian quá ngắn. Nhưng mà tôi sẽ cố gắng để phần thứ nhất là giới thiệu tất cả những mặt cách cơ bản nhất, những mặt cách mà có thể giúp các anh chị nhận biết những hình ảnh bình thường của hệ thần kinh trung ương, và sau đó là giới thiệu với các bất thường thường gặp. Alors, pour dépister des malformations, eh bien, il faut avoir une méthodologie d'examen. Je vais traduire juste la diapo, et comme ça tu traduiras juste ce titre. Et il est évident qu'il faut faire une étude systématique de tous ces éléments-là, sur des coupes axiales, frontales ou coronales, et au premier, et au deuxième et troisième trimestre. Và những cái xương cơ bản của chúng ta sẽ khảo sát một cách có hệ thống các cái thành phần như trên cái list của trên bài này, và các anh chị nhớ là các cái mặt phẳng ASEAN, Corona và Sagital, đồng thời khảo sát trong quý 1, quý 2, quý 3 của 2 kỳ. Alors nous allons voir au premier trimestre, et l'écho du premier trimestre est extrêmement important. Và các anh chị sẽ nhận thấy rằng là cái siêu âm ở thai quý 1 nó cực kỳ quan trọng. En fait, au premier trimestre, vous avez deux coupes de référence. Une coupe axiale et une coupe sagittale, et réalisée de préférence entre 11 semaines et 13 semaines ou 6 d'aménorrhée. Và trong cái thời điểm của thai quý 1 này thì mặt cắt ASEAN và mặt cắt Sagital này là mặt cắt rất là quan trọng và thực hiện trong khoảng thời gian từ 1 tuần đến 13 tuần 6 ngày. Alors, la coupe axiale de référence, eh bien, les deux hémisphères doivent être symétriques de part et d'autre de la scissure interhémisphérique. Và các cái mốc dẫn phẫu quan trọng chúng ta cần phải lấy cho được, cắt cho được, đó là cái đường của vách trong suốt và cái hai cái vần cầu đại não đối xứng ở hai bên. L'ébauche du septum pellucidum doit être visible. L'ossification des os du crâne doit être visible. Et vous devez avoir une convergence en arrière des fentes de Bichat. Và các anh chị phải thấy cái sự đối xứng của đôi thì ở hai bên, đồng thời là có cái đường kết nối nhau của hai cái đường này ra phía sau. Et la coupe sagittale de référence, c'est la même qui examine la clarté nucale, et vous voyez qu'on peut voir au niveau de la fosse postérieure, eh bien, trois zones différentes, le tronc cérébral, le quatrième ventricule et la grande citerne. Và cái mặt cắt Sagital chuẩn để chúng ta đánh giá các cái thành phần, đó là cái mặt cắt này, các anh chị thấy được cái mặt cắt dọc chính giữa và thấy được cái phần xương mũi. Ở đây các anh chị thấy ba cái khoang, đó là cái phần của thân não, não thất tư và cái bể lớn. Vous voyez qu'on voit bien sur le quatrième ventricule les grandes citernes, vous la voyez, hein, sur la coupe sagittale, axiale ou coronale, et maintenant on peut suspecter des anomalies du rachis dès l'échographie du premier trimestre. Và như vậy thì trên cái hình ảnh của thai quý 1 các anh chị thấy rõ là não thất tư và cái bể lớn ở trên mặt phẳng Sagital, ASEAN và Corona. Chính vì vậy thì chúng ta có thể đánh giá được cái bất thường của cuộc sống ở ngay cái thai quý 1. Donc ça on peut passer, c'est ce qu'il faut remontrer. Hein. Donc vous voyez, ça montre que c'est les éléments normaux qui doivent être sur un compte rendu échographique. Và đây là các cái mốc giải phẫu bình thường, cái hình thái bình thường chúng ta phải ghi nhận được ở trong cái phiếu kết quả. Alors il y a un article, je vous ai mis un article ici qui est intéressant, qui vient de paraître en 2016
sur l'analyse de la fosse postérieure au premier trimestre. Và cũng đã có những cái bài báo viết về cái nghiên cứu cái mổ sau của thai nhi trên siêu âm quý 1. Alors vous allez voir que on peut dépister quasiment toutes les anomalies au premier trimestre de la grossesse. Và các anh chị sẽ thấy rằng mình gần như là có thể tầm soát được tất cả các cái bệnh lý, các dị tật bẩm sinh của thai nhi ở cái thai quý 1. Alors vous voyez, vous avez ici l'anencéphalie, il n'y a pas de voûte. Ici l'exencéphalie, il n'y a pas de voûte non plus. Ici, c'est un encéphalocèle. Ici, une holoprosencéphalie à l'ovaire. Et ici, des anomalies des ventriculomégalies. Và các anh chị sẽ thấy các cái bất thường, ví dụ như là cái tật vô não ở đây, hoặc là cái tật mà kéo não thoát vị ra ngoài mà không có cái vòng sọ, hoặc là thoát vị não, hoặc là cái tật não không phân chia mà thùy, hoặc là não ổ thủy, vân vân. Vous voyez qu'on peut également dépister des hygromas kystiques avec leur cloisonne et les parties. Ce n'est pas des hyperclartés nucales, et vous avez différentes formes d'hygromas kystiques. Và các anh chị sẽ thấy các cái bất thường dạng hygroma, cái hygroma ở phía sau dạ, gáy. con chữ Việt Nam này nó bị sao vậy? Dạ, thầy Phai mới đưa thức thì chưa coi qua cũng không biết. Nhưng mà nếu mà thai Neuroman được không? Hyperclarté Em nucale. trình L'hyperclarté nucale, c'est une épaisseur excessive de la nuque, de la clarté nucale, et vous voyez ici l'aspect normal. Donc on voit bien que c'est facile à faire un diagnostic. Các anh chị sẽ thấy rằng là hình ảnh của cái độ dày da gáy bình thường ở đây, và đây là cái dày da gáy rất là rõ. On peut également voir, vous voyez, des anomalies, autres anomalies, un rétrognatisme, et puis éventuellement des absences de maxillaire inférieur, en sachant que ça, c'est quand même beaucoup moins fréquent. Hoặc là các anh chị sẽ thấy các cái bất thường như cái tật cái cằm thụt vào trong, hoặc là không có sinh hàm. Trường hợp này rất là ít gặp hơn rất là nhiều. Mais surtout, ce qui est intéressant de regarder, c'est d'une part la suspicion de spina bifida ouvert. Alors vous voyez que sur les coupes axiales, on a une forme très particulière du pôle céphalique, soit le signe du gland, soit le signe du citron. Et surtout, ce qui est plus facile, c'est un parallélisme des fentes de Bichat. Và một điều rất là quan trọng là chúng ta có quyền nghi ngờ cái tật gai đôi cột sống mở ở trên cái mặt cắt ASEAN qua sọ não. Ở trên cái cực của não là các anh chị sẽ có 3 cái dấu hiệu của cái tuyến là trên hình đầu tiên, dấu hiệu của quả chân là trên hình thứ 2 và dấu hiệu thứ 3. Rất là quan trọng, đó là hai cái đường đi xa. Nếu bình thường thì nó sẽ cách nhau ở phía sau, nhưng mà đây là hai đường song song. Vous voyez ici, je vous ai montré tout à l'heure l'aspect normal avec les 3 zones bien délimitées. Vous voyez qu'ici, vous avez une suspicion spina bifida avec une disparition de la grande citerne. Il ne reste plus que le tronc cérébral et le ventricule, quatrième ventricule. Và các anh chị thấy trong các cái hình ảnh bình thường, các anh chị nhớ là hình ảnh của thân não, hình ảnh của não thất tư, hình ảnh của bệ lớn và hình ảnh của cái độ dày da gáy ở phía sau. Alors, ceci n'est pas encore complètement validé, mais je vous encourage, quand vous faites l'échographie du premier trimestre, à faire une bonne coupe sagittale, et vous pourrez voir des suspicions d'anomalie, et je crois que c'est important pour votre pratique professionnelle. Và như vậy thì không phải cái chuyện mà để cắt cho được cả 4 cái cấu trúc này thì gần như là người ta lúc nào cũng phải cắt, nhưng mà tôi cũng rất là mong muốn các anh chị khi làm siêu âm ở thai quý 1 phải cắt cho được cả 4 hình ảnh này để chúng ta có thể tầm soát được những cái trường hợp bất thường, đặc biệt như là gai đôi cột sống mở. Donc vous voyez bien qu'au premier trimestre, eh bien, il faut retenir 2 coupes, une bonne coupe axiale, une bonne coupe sagittale, et vous verrez, à mon avis, toutes les malformations dépistables.
Và như vậy thì tôi nhấn mạnh lại ở đây các anh chị nhớ là mình phải cắt mặt cắt ASEAN thật chuẩn và mặt cắt Sarela thật chuẩn. Thì với hai cái mặt cắt đó trên cái thai kỳ quý 1 chúng ta có thể tầm soát gần như tất cả các dạng bệnh lý dị tật bẩm sinh của hệ thần kinh trung ương. Alors, au deuxième trimestre et au troisième trimestre, vous avez les coupes axiales. Alors, les coupes axiales, vous voyez qu'il y a différents niveaux et que ça correspond à un balayage de votre sonde d'échographie de haut en bas. Và trong cái thai quý 2 và quý 3 thì chúng ta cũng sẽ lưu ý rất là nhiều về các cái mặt cắt ASEAN. Các anh chị lưu ý là mình sẽ cắt từ trên xuống dưới tùy theo cái độ lia quẹt đôi do của mình. Il y a une coupe qui est supraventriculaire, une coupe qui est au niveau du toit des ventricules, au niveau des carrefours et au niveau de la fosse postérieure. Các anh chị sẽ thấy là chúng ta sẽ cắt qua mặt cắt qua cái vòng của cái não thất, mặt cắt qua cái ngã tư não thất, mặt cắt qua cái hố sau, mặt cắt qua hố sau. Alors, ce qu'il faut retenir, c'est que les recommandations actuelles en France, et je crois qu'il faut que vous les fassiez, c'est de regrouper sur une même coupe ces deux coupes-là, c'est-à-dire la coupe qui passe au niveau du carrefour et la coupe qui est au niveau de la ligne médiane. Eh bien, on peut les recouper en une seule coupe. Và cái khuyến cáo hiện tại ở Pháp thì các anh chị thấy rằng là người ta sẽ kết hợp cái là cắt mặt cắt mà qua đường giữa và mặt cắt qua hố sau, kết hợp hai cái mặt cắt này thành một mặt cắt. Et vous voyez, c'est cette image-là qu'on obtient. Et vous avez donc toujours le septum pellucidum, il faut toujours le voir. Le troisième ventricule et les thalamiques. Ici, les carrefours ventriculaires. Et ici, la vallée sylvienne qui vous permet de dépister les troubles de la giration. Và như vậy thì trên cái mặt cắt mà kết hợp này, các anh chị sẽ thấy là cái đường giữa ở đây bắt trong suốt, chúng ta phải thấy và cái hình ảnh đôi thì ở hai bên, rồi hình ảnh của ngã tư não thất ở phía sau này và cái thung lũng sinh viên ở góc này. Thì với mặt cắt này các anh chị sẽ thấy được rất là nhiều cái hình ảnh chuẩn. Donc moi en routine, je fais toujours de l'échographie de dépistage. Je fais de l'expertise, mais je fais toujours du dépistage. En routine, je fais un balayage et je cherche cette coupe-là. Et c'est sur cette coupe-là en plus que vous pouvez mesurer les paramètres céphaliques. Et c'est très reproductif. Và tôi thì trong cái kinh nghiệm thường quy hàng ngày tôi làm siêu thai sàng lọc là luôn luôn tôi cũng quẹt đo dò để làm sao tìm cho được cái mặt cắt chuẩn như thế này. Cái điều đặc biệt nữa là ngoài phát hiện các cái tổn thương thì với mặt cắt này chúng ta có thể đo được các cái thông số sinh học của thai nhi. Et vous voyez que comme on voit la vallée sylvienne, eh bien vous pouvez éventuellement, c'est peut-être un peu touché, mais on peut dater à peu près le cerveau en fonction de la vallée sylvienne et surtout ça dépiste les anomalies des sillons. Và với cái mặt cắt mà chúng ta đánh giá được cái thung lũng sinh viên như vừa rồi thì các anh chị thấy rằng là tùy theo cái hình ảnh chúng ta có thể là định cái tuổi thai tùy theo cái sự phát triển của các cái rãnh cuồn não. Ensuite, la coupe axiale de la fosse postérieure, elle doit passer par le quatrième ventricule. C'est indispensable. Vous avez le quatrième ventricule ici. Và mặt cắt qua não thất tư là và mặt cắt hố sau là mặt cắt bắt buộc phải qua được não thất tư, các anh chị thấy ở phần bên chỉ này. Et quand on a une coupe qui passe par ici avec le quatrième ventricule et qu'on voit la grande citerne, les deux hémisphères cérébelleux et le vernix, eh bien on peut dire que la fosse postérieure est normale. Và nếu trên cái mặt cắt qua hố sau các anh chị thấy não thất tư ở đây, thấy cái này thùy nhồng ở đây, bể lớn ở phía sau này và hai bán cầu tiểu não nó đối xứng nhau như thế này thì chúng ta có thể khẳng định một cách chắc chắn rằng đây là hình ảnh bình thường của hố sau. Hố sau bình thường. Je vous montrerai tout à l'heure qu'on peut dépister pratiquement toutes les anomalies de la fosse postérieure si on fait cette coupe-là. Và như vậy là tôi sẽ chỉ cho các anh chị rõ, tức là với cái mặt cắt này thì nó có thể chẩn đoán được tất cả các cái dị dạng cũng như là khẳng định nó bình thường ở vùng hố sau. Alors, on dit qu'il faut faire les coupes frontales et coronales, vous en avez trois, une qui passe par la partie intérieure, une moyenne, une postérieure. Và chúng ta cũng sẽ phải cắt được cái mặt cắt coronal. Thì đối với mặt cắt coronal các anh chị thấy có ba mặt phẳng rất là quan trọng. Ba cái là cắt quan trọng, thứ nhất là nó đi qua phía trước cái xương trán, một là cắt qua cái vùng giữa và một là cắt ra phía cái là tư não thất ở phía sau. Et vous voyez que
la coupe frontale moyenne, elle est inutile, car si vous avez une bonne coupe axiale, vous voyez le troisième et les thalamies. Donc, coupe frontale moyenne, inutile. Và các anh chị nếu như các đối chiếu một cái mặt cắt corona ở giữa cái là cắt giữa và một cái mặt cắt ASEAN mà chuẩn, trên mặt cắt ASEAN chuẩn này mình thấy được não thất 3, thấy được cả đôi tí hai bên rồi, thì thầy nói rằng là nếu như mình cắt cái mặt cắt ASEAN này mà chuẩn rồi á, thì cái mặt cắt này sẽ là không có giá trị nữa. Et vous voyez pareil que pour la coupe frontale postérieure, qui est difficile à voir, eh bien, c'est pas nécessaire si vous avez une coupe axiale qui passe par le quatrième, et vous verrez tout à l'heure que vous êtes obligé de faire une coupe sagittale médiane, et vous avez vos structures, le cervelet, le quatrième et la grande citerne. Và cũng tương tự trong trường hợp mà nếu như các anh chị cắt mặt cắt ASEAN nó rất là chuẩn, rất là đẹp, rõ ràng như thế này, thì các anh chị cũng sẽ không cần cái mặt cắt corona này nữa vì nó rất là khó nhìn. Và bởi vì cái mặt cắt Sagittarius là các anh chị bắt buộc phải làm, do vậy là ASEAN và Sagittarius là đủ, mình sẽ không cần các cái corona này. Alors je vous mets ici, c'est intéressant, vous voyez que moi je ne fais qu'une coupe frontale antérieure. Và như vậy thì đối với tôi là tôi chỉ làm duy nhất cái mặt cắt corona của tôi thôi. Et vous voyez qu'au deuxième trimestre, vous avez une scissure interhémisphérique qui est rectiligne, c'est normal. Et qu'au troisième trimestre, eh bien, vous avez des aspérités de chaque côté, c'est parce que ça traduit les sillons du cerveau qui sont développés. Và các anh chị sẽ thấy rằng là trên mặt cắt chuẩn này ở phía trước, cái kỳ 2 thì các anh chị sẽ thấy cái rãnh của đường dựa, rãnh liên bán cầu ở đây. La coupe sagittale médiane, elle est obligatoire. C'est celle qui passe par le corps calleux. Cái mặt cắt dọc chính giữa của não là mặt cắt bắt buộc, bởi vì cả đây là mặt cắt thì chúng ta sẽ đánh giá cái thể trai. Et normalement, vous avez 3 structures, le septum pellucidum, le corps calleux qui est au-dessus, et le vermis cérébelleux qui est en bas. Và trên mặt cắt này là mặt cắt chúng ta phải có 3 cái mốc giải phẫu rất là quan trọng. Thứ nhất là cái vách trong suốt phía trước, thứ hai là cái thể trai và thứ ba là cái phân thùy nhồng ở phía sau. Et vous voyez, quand on agrandit cette zone-là, on zoome sur cette zone-là, et vous avez le tronc cérébral, le quatrième ventricule, le vermis, et puis la grande citerne. Và cùng trên cái mặt cắt này với 3 cấu trúc giải phẫu đó, nếu chúng ta zoom vào cái vùng nhỏ phía sau này, thì các anh chị sẽ thấy là cái phân não ở đây, phần cái thùy nhồng ở đây và cái bệ lớn ở đây. Il est intéressant d'avoir l'ensemble du corps calleux de façon de pouvoir mesurer éventuellement la longueur du corps calleux. Và các anh chị thấy nếu mà cắt chuẩn là mình sẽ thấy được toàn bộ cái dọc theo chiều dài của cái thể trai, và các anh chị thấy được là mình có thể đo được cái chiều dài của thể trai. Alors, juste des chiffres pour vous rappeler que vous avez ici l'épaisseur du corps calleux et la longueur, c'est de là à là. Et vous voyez comme repère, vous avez 23-27 mm au deuxième trimestre et vous avez 40 à 45 au troisième trimestre. Và trên cái mặt cắt này các anh chị sẽ đo được bề dày của thể trai từ trên xuống dưới và đo được chiều dài từ trước này ra đến sau này. Các anh chị cũng sẽ có một con số của nhân trắc, ví dụ như bề dày là 2 mm hoặc là chiều dài từ khoảng 23 cho đến 27 mm ở thai quý 2 và 40 cho đến 45 mm ở thai quý 3. Et puis vous faites bien évidemment des coupes sagittales paramédianes, une fois que vous avez fait votre médian, vous translatez de chaque côté, tout simplement pour voir les ventricules latéraux. Vous avez ici un ventricule latéral au deuxième trimestre où il y a une fine lame anéchogène, des plexus choroïdes, et vous avez au troisième trimestre, c'est bien la scissure calloso-marginale. Và trên mặt cắt đứng dọc cần giữa thì các anh chị để ở mặt cắt đầu do ở mặt cắt chính giữa và các anh chị liếc quẹt đầu do qua hai bên thì các anh chị sẽ khảo sát được cái não thất bên hai bên và đảo đối vòng mạch. Donc, ce qui veut dire que quand vous faites du dépistage, pour le cerveau, moi je ne fais que 4 coupes. Je fais une coupe axiale comme ça, une coupe axiale qui passe par le quatrième ventricule, une coupe frontale antérieure et une coupe sagittale médiane. Và như
vậy để kết luận ra cái việc là nếu như tôi làm một cái siêu sàng lọc trước sinh ở thai kỳ thì tôi sẽ làm 4 mặt cắt này thôi. Thứ nhất là mặt cắt qua cái đường mà mình đã đo được cái BPD lượng định. Mặt cắt thứ hai là mặt cắt qua vùng hố sau, chúng ta thấy được cái não thứ tư, thấy được cái bảng do tiểu não thì nhồng và bể lớn. Mặt cắt coronal qua phần sưng trán của não thất bên, tức là phía trước, và mặt cắt đỉnh dọc chính giữa để đánh giá cái thể trai và toàn bộ cái vùng hố sau. Et dans mon compte rendu échographique, comme iconographie, je mets ces 4 coupes-là. Et je suis sûr, parce que ça, pour nous, c'est pour vous pareil, je suis sûr qu'on ne peut pas, je suis persuadé, même sûr, certain, qu'on ne peut pas passer à côté de malformation cérébrale si on a ces coupes-là normales. Và như vậy thì trong cái phiếu kết quả của tôi luôn luôn tôi có hình ảnh chụp của 4 cái lạc cắt này, và tôi gần như là rất là chắc chắn, gần như là tự tin khi mà nếu như khi mình cắt các mặt cắt để mà đánh giá sàng lọc mà mình có 4 cái mặt cắt này bình thường thì chúng ta sẽ không bị bỏ sót bất kỳ tổn thương nào của não bộ. Alors vous voyez, par exemple, si on prend la génésie totale du corps calleux, vous avez des signes directs, c'est-à-dire l'absence de corps calleux. Regardez la coupe axiale, vous n'avez pas de septum pellucidum. La coupe frontale antérieure, il n'y a pas de septum pellucidum et il n'y a pas de corps calleux. Et la coupe sagittale médiane, vous n'avez pas de corps calleux. Và trong trường hợp bệnh lý của thể trai thì các anh chị sẽ thấy là trong trường hợp bất sản thể trai và trên cái mặt cắt này các anh chị sẽ hoàn toàn không thấy cái phần của thể trai ở phía trước. Đây trên mặt cắt sagittal các anh chị cũng không thấy. Regardez, pour les signes indirects, vous avez ici une ventriculomégalie, vous avez une absence de septum, vous avez une forme très particulière des ventricules latéraux avec des cornes frontales effilées, un aspect de cornes antoraux, puisqu'il y a écartement des deux cornes frontales, et vous avez un aspect de sillon radiaire, puisqu'il n'y a plus de corps calleux. Và các anh chị cũng sẽ có những dấu hiệu gián tiếp của cái bất sản hoàn toàn thể trai. Thứ nhất là các anh chị không thấy cái vách, thứ hai các anh chị sẽ thấy cái não thất bên nó có cái hình thái nó bị giãn ra, giãn não thất một bên, và các anh chị sẽ thấy có cái hình thái rất là đặc biệt của cái não thất bên. Phía sau này nó gần như là dính lại, rồi cái phần sưng trán của não thất bên là phía trước nó tách xa nhau ra. Đây các anh chị sẽ thấy nó tách ra xa nhau ra, và tiếp nữa là hình ảnh của các cái vành đó, là nó có cái hình dạng tia mặt trời nó ly tâm ra phía ngoài, thì đó là các cái dấu hiệu gián tiếp của cái bất sản thể trai hoàn toàn. Regardez, ici vous voyez bien que vous avez une hypoplasie partielle du corps calleux, puisque vous ne le voyez pas en entier. Ici, il y a un tout petit corps calleux, il y a une hypoplasie calleuse. Donc si vous voulez mesurer, eh bien, vous êtes sûr de ne pas passer à côté de ces anomalies. Và ví dụ như trong trường hợp bệnh lý này thì các anh chị sẽ nhìn thấy một phần của cái thể trai nhỏ ở đây, cũng như đây các anh chị thấy một phần mổ của thể trai, và không thể thấy được toàn bộ cái thân thể trai. Như vậy là nó bị thiểu sản hoặc là bất sản một phần cái thể trai hoặc là giảm sản. Và nếu chúng ta cắt mà cắt chuẩn thì mình sẽ không bao giờ bỏ sót giảm tổn thương này. Voyez, les ventriculomégalie, c'est facile. Vous avez un carrefour ventriculaire augmenté. Et puis vous allez savoir la sévérité. Votre coupe frontale, vous voyez la dilatation. Vous voyez, pour le diagnostic est facilement fait. Và để chẩn đoán giãn não thất thì nó rất là đơn giản, rất là dễ. Các anh chị thấy ở cái phần ngã tư não thất nó tăng cái kích thước lên, nó giảm ra, chúng ta có thể trên mặt phẳng coronal các anh chị thấy nó giảm ra rất là rõ. Les agénésies septales, on peut les voir facilement aussi, vous voyez, sur la coupe axiale et frontale antérieure. Các anh chị cũng sẽ thấy cái sự thiểu sản của bất sản của vách, cả cái vách trong suốt. Đây. Regardez, il faut toujours faire une coupe frontale antérieure. Regardez ici, vous êtes dans une holoprosencéphalie. Ici, agénésie du corps calleux. Ici, agénésie septale. Et ici, c'était quelque chose d'intéressant. C'est une déviation de la scissure interhémisphérique. Et ça traduit, c'est un signe d'appel d'holoprosencéphalie lobaire. Và các anh chị sẽ thấy là một cái, các anh chị luôn luôn nhớ là phải cắt cái mặt phẳng coronal.
mặt phẳng corona phía trước, tức là mặt phẳng trán trước. Và trên mặt cắt này các anh chị thấy rõ là cái tật bất sản não mà có thùy. Ví dụ như ở đây các anh chị sẽ thấy cái đường rãnh liên bán câu rõ. Ở đấy là các anh chị thấy cái đường rãnh liên bán câu nó có hơi bị lệch một xí, và thầy nói rằng đấy là cái điểm khởi phát, cái dấu hiệu cho chúng ta có thể hướng đến một cái bất sản não có thể thùy. Les kystes, les lésions kystiques sont faciles à voir. Hein. Vous avez ici les kystes des plexus choroïdes, c'est dans le plexus, ça peut pas être autre chose. Các cái tổn thương dần nám rất dễ nhận ra trên hình này của những não. Les kystes paraventriculaires frontaux, vous voyez qu'on les voit bien aussi, ils sont de chaque côté des cordes frontales. Các cái cấu trúc dần nám ở bên cạnh của cái não các bên thì nó rất là dễ nhận ra, có thể ở một bên hoặc cả hai bên như thế này. Les kystes arachnoïdiens, vous voyez que vous avez une grosse lacune anécogène ou une petite, donc on voit bien que c'est une image anormale. Các cái hình ảnh kén mang nhìn thì chúng ta sẽ rất là dễ nhận ra, và các anh chị sẽ thấy một cái nang lớn, rộng âm hoàn toàn ở các cái vị trí mình có thể tìm thấy được. Les kystes interhémisphériques, c'est pareil, vous voyez, mais vous n'avez pas généralement pas de corps calleux. Các cái nang mà ở giữa cái rãnh liên bán cầu cũng rất là dễ nhận ra, và các anh chị sẽ thấy ra trong những trường hợp như thế này thì nó không có thể chai. Ça, je vous ai mis ça, c'est intéressant, vous n'en verrez pas beaucoup, mais l'anévrisme de la veine de Galliens, c'est une anomalie de la structure vasculaire, et vous voyez qu'il suffit de mettre un peu de Doppler et on voit qu'on a un anévrisme qui se draine vers le sinus droit. Và các anh chị sẽ thấy có một số cái bệnh lý về mạch máu, ví dụ như là phình định mạch Galen, thì các anh chị thấy là hình ảnh của mạch máu mà có nó cái túi phình và nó do đổ vào cái tĩnh mạch Galen nó giãn rộng ra, và nếu chúng ta bỏ Doppler vào thì sẽ thấy. Vous voyez ici l'anomalie de la fosse postérieure, syndrome de Dandy-Walker, une grande lacune, un kyste arachnoïdien postérieur, un autre kyste arachnoïdien postérieur. Các cái nám mang nhìn các anh chị có thể nhìn thấy rất là dễ dàng. Ça, c'est une agénésie vermienne. Vous avez une communication entre du vermis inférieur, entre le quatrième et la grande citerne. Ici, vous n'avez plus de grande citerne, signe d'appel du spina bifida. Et puis de temps en temps, vous verrez peut-être une forme un peu bizarre de cervelet qu'on appelle un rhombo encéphalosynopsis. Và các anh chị sẽ thấy là ở vùng hố sau thì cái kén mang nhìn nó rất dễ nhận ra, nhưng còn có một số bệnh lý khác chúng ta có thể thấy, ví dụ như bất sản thủy nhồng. Trong trường hợp bất sản thủy nhồng, các anh chị sẽ thấy là cái não thấp tư nó thông được tiếp với cái bề lớn ở phía này, tức là một hình rộng âm từ trước ra sau luôn. Hoặc ở trong trường hợp này các anh chị hoàn toàn không thấy cái bề lớn, hoặc là cái hình này là một cái tiểu não mà nó lôi ra ở ngoài, nó rất là lạ. Vous voyez bien que si vous avez une coupe axiale qui passe par le quatrième ventricule, eh bien vous allez dépister toutes ces malformations-là, puisque vous avez une image qui est anormale. Và như vậy thì trong trường hợp mà chúng ta cắt mà ASEAN qua hố sau thì anh chị có thể là chẩn đoán tất cả các cái bất thường này. Xin lỗi, cái chỗ này là bổ sung thêm là trong cái chỗ mà không thấy, hoàn toàn không thấy cái bể lớn này, chúng ta có thể nghi ngờ đó là hình ảnh của bifida spina, tức là cái tật lít đôi đột sống. Après, vous pouvez voir des anomalies comme des hématomes intracérébraux. Et ça, c'est un sous-dural. Ça, c'est un intracérébral. Ça, c'est une patiente qui a eu un accident de la voie publique. Et depuis son accident, elle ne sentait plus bouger son bébé. Et à l'écho, on a trouvé deux hématomes intracérébraux. Và chúng ta cũng thể chẩn đoán được một số cái bệnh lý, ví dụ như là xuất huyết nội sọ. Ở đây các anh chị sẽ thấy cái hình nó không được rõ lắm, các anh chị nhìn có phía bên này rõ hơn. Thì có cái hình là tụ máu dưới măng cứng ở cái này, và cái hình số 2 là cái hình của tụ máu xuất huyết trong nhu mô não. Thì chắc đây là một em bé ở phái phù mà bị tai nạn giao thông, và sau đó là trên nghiên siêu âm thì phát hiện được các cái xuất huyết nội sọ ở em bé. Vous voyez que s'il y a des calcifications cérébrales, notamment dans les pathologies infectieuses, toxoplasmose ou rubéole, eh bien vous pouvez les voir. Essentiellement, c'est sur des coupes sagittales. Vous voyez, et là même, vous voyez, ça c'est une CMV, rubéole et toxo.
Và một số trường hợp mà vô hóa ở trong nhu mô não các anh chị cũng thấy rất là dễ, đặc biệt các anh chị sẽ làm trên mặt cắt, khảo sát trên mặt cắt Sagitan. Và những cái trường hợp mà có cái nhiễm trùng ở trong não, ví dụ toxoplasma hoặc là CMV, thì các anh chị sẽ có những hình ảnh vô hóa rất rõ như thế này. Donc voilà ce que je voulais vous dire, et donc efforcez-vous à faire les 4 coupes correctes, et là vous allez dépister les éléments, et vous pourrez demander un avis si vous avez un. Và như vậy thì tôi kết thúc cái bài đầu tiên ở đây, và tôi muốn nhấn mạnh với các anh chị rằng là nếu như các anh chị muốn tầm soát các cái dị dạng của hệ thần kinh thai nhi thì 4 mặt cắt rất là chuẩn, như tôi đã giới thiệu, các anh chị phải